mai mốt ba phải để lại cho con một ít cái kinh nghiệm sinh tồn. Thì con người phải có từ bước đầu. Khi nghe người ta kể thì mình thích cái câu chuyện người ta kể, thì mình mới tìm tới cái chỗ người ta kể đó để mình khám phá. Theo bạn, những hành trình thường bắt đầu từ đâu? Một bức ảnh, một bài hát, hay đôi khi chỉ là một ý nghĩ? Tôi là Đình Nhân. Giống như bạn, tôi cũng từng là một nhân viên văn phòng. Chiếc máy tính là thứ gắn bó với Nhân trong suốt thời gian rất dài. Khoảnh khắc trên chuyến trích hơn 2 năm trước đã giúp Nhân tìm lại chính bản thân, nhận ra sợi dây kết nối mạnh liệt với thiên nhiên, với những cung đường của đất, đá và mây trời. Từ đó Nhân trở thành một phần của Bi-tour. Đảm nhiệm vai trò của người mở đường, khám phá và sáng tạo những trải nghiệm đặc biệt trên những hành trình. Lần này, Nhân cùng với anh Vinh bắt đầu hành trình hơn 600 km hướng về Tây Nguyên Đại Ngàn. Chuyến đi để đến với Hồ Ta Đùng, núi lửa Chớp Lức, niềm tự hào của Đắk Nông. Chơi này check được không ta? Thì theo cái lịch trình của mình thì để đảm bảo thì vẫn phải tiếp tục thôi anh. Một trên này mà mưa là đất nó sét đây lắm á, đất nông mà. Không xét hả? Không. Cái đất cái này đất Đồ Ba Giang á, đất Đồ Ba Giang nên là sẽ rất là lầy. Nếu mà lầy như vậy thì nhiều khả năng là xe mình vào không được luôn nhá. Xác định rồi. Một điều khá thú vị và bất ngờ trên chuyến đi, Nhân được gặp lại chị Hiền, một vị khách cũ từng đồng hành trên cung Tài Năng Phan Dũng. Rất yêu thiên nhiên từ những hành trình đó, chị vừa quyết định chuyển đến đây sinh sống chỉ 3 ngày trước. Chơi bắt đầu sáng lên rồi đó. Em thấy khả quan đó. Hy vọng tối nay là mình sẽ cắm trại được ở đây, và ngày mai thì cái lịch trình mình nó sẽ không bị ảnh hưởng nhiều. Vẫn đang hơi bực một tí vì mưa. Nhưng mà thôi. Thực ra thì ở đây thì cái view thì tuyệt vời rồi, không Dạ. ý kiến gì, nhưng mà anh vẫn đang hơi tiếc vì mình không check-in được, nên là anh sợ là không đủ thời gian để mình hoàn tất lịch trình của mình nữa. Thì em nghĩ cái hành trình nào nó sẽ kèm một chút khó khăn vậy thôi. Thì giờ ở cái view này thì tuyệt vời rồi. Thôi Sáng không em có ạ. đã, bây Dạ. giờ anh nghĩ cứ hạ trại đi xong rồi tối nay mình ngồi bẻ phương án tiếp. Ok. Điểm hạ trại ngày hôm nay của chúng tôi ở ngay trên sườn đồi với view cực phẩm, có thể ngắm toàn bộ vẻ đẹp của Hồ Ta Đùng và hoàng hôn sau những dãy núi lấp ló phía đằng xa. Sau lưng là những vườn hoa tam giác mạch và lavender đang nở rộ. Này nó dưới đúng không? Làm sao có thể mang đến một Ta Đùng thật khác biệt cho mọi người là câu hỏi mà anh em chúng tôi khá là trăn trở. Khi mà bọn em thiết kế một hành trình, tụi em thiết kế hành trình đó, là tiêu chí đó, đầu tiên là một hành trình nó riêng biệt luôn.
và nó mang đậm tính chất của bi tụi em ha. Giống như trên hành trình tụi em sẽ toàn bộ không sử dụng bất cứ cái rác hay gì cả, mà giữ gìn môi trường. Mình về với tự nhiên thôi, mình hòa mình với nó, mình cùng với nó thôi. Như vậy thì mọi người tới đây này, khi mà trải qua một cái quá trình nó hơi khó khăn một chút, tới đây được mà xứng đáng, cảm thấy mình đã càng mệt tới đây càng đã, giống như hồi chiều ví dụ đơn giản anh Vinh không, cái view nó cực kỳ đẹp mà anh tới đây anh thấy cảm thấy chưa đã lắm, tại vì xe đưa tới đây mất tiêu, chưa đi được đó. Trải qua một hành trình nếu lăng lê bò trường kiểu gì đó không biết, nhưng mà tới đây được là cảm giác đã ghê. Thì em nghĩ là mình nên ưu tiên cho cái hoạt động vui chơi dưới nước, nó bao gồm là cano này, thuyền này, rồi có thể là súp này cái nọ ha. Đẹp nhất á, là trưa mình về nhà một người dân bản địa ăn trưa luôn. Em nghĩ cái quan trọng nhất khi mình thiết kế một cái tour là mình thống nhất được cái tiêu chí, cái cách mà mình đưa cái giá trị tới khách hàng đối với hậu cần. Còn tất cả những thứ ví dụ như ăn uống hay những cái mà liên quan tới logic thì cái đó có thể thay đổi được. Quan trọng nhất là mình sẽ cho hậu cần hiểu được cái giá trị mình mang tới cho khách hàng, là quan trọng hơn. Mà khi đã thống nhất được với nhau rồi, em nghĩ thì mình sẽ có phương án mình làm cho cái địa điểm đó thôi. Ok, chúc đi. Thì bây giờ là khoảng gần 10 giờ rồi, 10 giờ rồi, em nghĩ anh em nên nghỉ ngơi một chút. Tại vì sáng ngày hôm mai là mình sẽ phải xuất phát sớm để mình đi để kịp cái lịch trình. Rồi, ngủ đi, đi sớm. Lạnh quá. Thức giấc vào lúc 5 giờ sáng, ngắm nhìn tuyệt tác của Tây Nguyên và nhâm nhi tách cà phê giữa không gian này chính là cảm giác mà tôi vẫn luôn tìm kiếm. Bắt đầu chuyến trích, chúng tôi được chào đón bởi rừng già với dạng địa hình địa chất gãy. Khu rừng giữ nguyên vẻ hoang sơ với những loài cây dương sĩ, chuối rừng và dĩ nhiên không thể thiếu những con dốc. Vật dụng những cái trò chơi trên nước xong á, xong mình đi là mình qua bên núi lửa luôn, kịp. Okay. Cái tay cầm á, là cái trung tâm của cái súp. Tay cầm cái này. Đúng rồi. Đứng á, thì đứng hai chân rộng bằng vai và hai cái mũi bàn chân của em nó phải nằm gọn trong cái khu vực đó. Với mặt hồ xanh biếc phẳng lặng, các trò chơi dưới nước chắc chắn sẽ làm điểm nhấn của cung đường này. Tiếp tục hành trình, anh em chúng tôi tạm chia tay với hồ Tà Đùng để đến với núi lửa Chư Bú Lức, cùng hang động núi lửa dài nhất Đông Nam Á. Qua hàng triệu năm, địa chất thay đổi đứt gãy và phong hóa tạo nên cùng núi lửa gần 100 hang động lớn nhỏ cùng lấp đất Ba Giang bao phủ vùng đất này như ngày nay.
Alo. Power on. 16. 12, 16. Check. Check. Theo truyền thuyết của người ED, Chư Bờ Lức chính là ngọn núi thiêng nơi bắt nguồn của hệ thống hang động nằm sâu dưới lòng đất mà tổ tiên họ từng sinh sống. Chư có nghĩa là núi, Bờ Lức là cội nguồn. Khi di chuyển trong lòng hang rất cần sự cẩn trọng và yên tĩnh hết sức để tránh kinh động đến những sinh vật tụ ngụ nơi đây. Để ra khỏi miệng hang, cần phải leo lên một vách đá gần như dựng đứng. Chúng tôi phải bàn phương án với thiết bị hỗ trợ an toàn như thang dây và set up bộ chống rơi tự động để gia tăng sự chắc chắn. Nhưng với tôi, đây chắc chắn là một trải nghiệm chắc hẳn không thể bỏ qua. Sao anh cột cái móc luôn anh? Cột cái carabiner luôn, cái móc ra đây luôn này. Này. Ok. Nhẹ thôi. Chúng ta tay đầu nhé. Biết mà, nó thả tay cầm móc rồi này nè. Này thì rất hứng giữ lại. Điểm cuối cùng của dòng chảy dung nam núi lửa là con thác Reno, ngọn thác lớn và đẹp nhất trên sông Serapok chạy ngược huyền thoại. Mình sẽ bắt chân xuống thác Reno, Cũng Nhân. Rafting hay còn gọi là chèo thuyền vượt gành là trải nghiệm nhất định không thể bỏ lỡ. Bộ môn này đòi hỏi dù biết bơi hay không, bạn vẫn phải luôn mặc áo phao và đi cùng với kỹ thuật viên chuyên nghiệp. Kết thúc hành trình, rất nhiều câu hỏi được đặt ra. Cung đường yêu cầu thể lực thế nào? Phương án đảm bảo an toàn cho những lúc thay đổi thời tiết? Làm sao hạn chế toàn bộ rác thải nhựa trên hành trình? Chúng tôi đã dành ra rất nhiều thời gian để khảo sát, thử nghiệm và tìm ra câu trả lời tốt nhất cho cung đường Ta Đùng và núi lửa Chư Bờ Lức. Có người từng hỏi, Nhân có thấy chán không khi đi nhiều vậy? Với tôi, những chuyến đi không đơn giản chỉ là những ngày tháng rong chơi, mà là đi để góp nhặt, để chiêm nghiệm những điều tươi đẹp của cuộc sống, để va vấp và trưởng thành hơn sau một hành trình. Lâu dần, đó không chỉ là công việc, mà nó đã trở thành những khoảnh khắc của cuộc sống và là một phần trong tôi.